Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cách làm bánh bông lan nướng bằng nồi chiên không dầu. Nếu như nhà cô bác nào không có lò nướng á, thì mình làm bằng cách này. Bánh bông lan mềm xốp cũng rất là ngon luôn. Cách làm này cũng dễ lắm. Nếu như cô bác, anh chị và các bạn thấy thích thì cùng vào bếp để làm nha. Nguyên liệu ở đây thì mình có 3 trái trứng gà. Trứng gà này là mỗi một trứng là 57g. Mình tính cả vỏ luôn. 70g bột mì số 8. Nếu như cô bác không có tìm được bột mì số 8 thì mình dùng là 50g bột mì đa dụng và 20g bột bắp nha. 80g đường, 40g sữa tươi không đường, 30g dầu ăn, một chút xíu nước cốt chanh, một chút vani để cho cái bánh của mình nó được thơm. Phần nguyên liệu thì mình sẽ để dưới đường mô tả để cho cô bác anh chị dễ tham khảo nha. Mình sẽ tách lòng trắng với lòng đỏ ra riêng. Trứng hôm nay thì mình mua cái loại size M, loại trứng nhỏ, có 57g thôi. Mình tính cả vỏ luôn á. Mình cho tí xíu vani vô trong cái lòng đỏ này để cho cái bánh của mình nó không có bị tanh á, nó không có bị tanh trứng. Dầu ăn mình cũng cho vô luôn. Mình khuấy lên cho cái phần lòng đỏ này nó tan đều với lại dầu ăn nha. Khi lòng đỏ nó tan đều rồi thì mình cho cái sữa vô luôn. Mình trộn lên để cho nó đều lại. Mình gây cái phần bột mì này qua bên trứng để cho cái bột nó mịn đó, nó không có bị vón cục. Rồi mình dùng cái phới nè, rồi mình trộn lên hết tất cả cái trứng với lại bột này cho nó mịn lại, không có còn thấy bột khô là được. Tiếp theo thì mình đánh cái lòng trắng này cho nó bong lên. Mình cho một muỗng nước cốt chanh. Cái máy của mình nó có 6 số thì mình đánh ở số 3 nha. Mình thấy cái bọt bóng lớn thì mình cho đường vô. Cái lượng đường này mình cho từ từ để mình đánh nha. Đánh trứng khi nào mình nhắc cái que đánh trứng lên nó có cái chớp câu nhỏ vậy là được nha. Giờ thì mình sẽ lấy một nửa cái lòng trắng này qua bên cái thau lòng đỏ. Mình dùng cái phới này mình trộn lên cho nó đều. Trộn đều rồi mình cho ngược cái phần lòng đỏ này qua bên thau lòng trắng. Mình dùng cái muỗng vét bột á, mình trộn từ dưới lên. Mình trộn cho đều hết luôn, mình trộn nhẹ tay thôi. Mình trộn cho nó đều hết thì mình sẽ cho vào khuôn mình nướng. Mình đừng có trộn lâu quá, cái bánh của mình nó cũng dễ bị chai á. Hôm nay thì mình nướng cái khuôn 15, khuôn đáy gời, mình lót một miếng giấy nến ở phía dưới khuôn. Xung quanh thì mình thoa một lớp dầu ăn để tí nữa mình lấy bánh cho nó dễ á. Cho hết cái phần bột này vào trong khuôn luôn. Mình dỡ cái cao cao lên gì nè để cho cái bọt bóng nó dỡ bớt á. Mình dùng chiếc đũa nhọn á, mình đi một cái đường xoắn ốc như vậy để cho cái bọt khí ở trên nó dỡ bớt. Mình dập khuôn xuống với bàn vài cái như vậy.
Mình cho bột vào trong khuôn rồi á, thì mình sẽ lấy một miếng giấy bạc á, mình đậy lên trên cái khuôn vậy nè. Tại vì cái nồi nướng của mình nó là cái thanh nhiệt nó nằm ở trên á, cho nên nó là mình sẽ lấy cái miếng giấy bạc gì nè mình đậy lên để mình tránh cái nhiệt độ nó cao quá, thì cái bánh của mình nó sẽ bị cháy cái mặt trước á. Mình sẽ cho vào trong cái nồi nướng nè. Cái nồi nướng thì mình mở lên cho nó nóng trước 10 phút nha. Mình cho vào trong cái nồi, đậy miếng giấy bạc lên gì nè, nướng nó không có bị áp cái mặt của cái bánh. Mình nướng nha. Mình nướng nhiệt độ là 130 độ C. Thời gian nướng của mình đó là 20 phút. Mình bấm trước nha, bấm trước 20 phút trước, tại vì mình phải nướng tới 2 lần á. Lần đầu tiên thì mình sẽ nướng 20 phút trước. Cái nồi chiên không dầu này mình mua lâu lắm rồi, không có xài, mình để ở trong cái thùng không à. Hôm nay thì mình mới lấy ra mình xài nè. Không có chỗ để luôn, mình để ở đây để mình nướng luôn. Có cái lò nướng rồi á thì ít có dùng cái nồi chiên không dầu này lắm. Mình nướng lần đầu tiên đã được 20 phút rồi. Bây giờ thì mình sẽ nhanh tay mình kéo cái nồi ra để mình lấy cái miếng giấy bạc lên á. Bây giờ thì mình sẽ nhanh tay mình lấy cái miếng giấy bạc ra. Bây giờ thì cái mặt bánh nó cũng đã khô nè, nó đã khô ráo nè. Và bây giờ thì mình sẽ nướng thêm 20 phút nữa nha. Cái nồi chiên không dầu này nó kêu dễ sợ. Mình nướng đã được, mình nướng lần thứ hai đã được 10 phút nữa nè. Tổng cộng thời gian đã được 30 phút rồi. Cái nồi này mình không có cái cửa kiến ở bên ngoài á, cho nên là mình không có thấy cái bánh ở bên trong như thế nào được. Thì mình có thể là mình hé cái cửa ra. Như nhà cô bác anh chị mình có cái nồi giống như vậy á, thì mình cái thời gian nướng đã được 30 phút rồi, mình có thể mở hé cái cửa ra để mình thăm chừng coi cái bánh của mình nó có bị áp lửa không nha. Mình cứ hé ra gì, hé ra rồi mình đậy liền không sao á. Bên trong nó nở ra rất là cao luôn, nhưng mà cái mặt bánh thì nó chưa có vàng. Thì thời gian mình nướng là đã được 30 phút rồi, 35 phút rồi nè. Thời gian thứ hai đã được 15 phút, thì mình có thể nướng hết cái thời gian này. Thời gian nướng đã gần hết rồi. Mình hé cửa nồi ra tí xíu gì, nhìn cái bánh bên trong nó cũng vàng nè. Mình không có lấy ra liền, mình cứ để nguyên cái bánh ở trong nồi gì từ 2 tới 3 phút nha. Mình lấy ra liền á, cái bánh nó dễ bị xẹp xuống á. Giờ mình lấy luôn cái bánh ra nha. Cái bánh nó gần cái thanh nhiệt á, cho nên nó bị cháy một lỗ ở bên trên nè. Cái này là nó đụng cái thanh nhiệt nè. Cái mặt bánh nó hơi bị nứt một tí xíu, tại vì cái nồi của mình nó là cái nồi nhỏ đó, nó gần cái thanh nhiệt gì thì cái bánh của mình nó hơi nứt một chút. Nó bị cháy nè, cái thanh nhiệt nó đụng vô trong cái bánh á, nó bị cháy nè. Cái mặt bánh nó ngoài nó vàng mà nhìn thấy cũng ngon lắm luôn á. Mình dời cái nồi này ra một bên, nó còn nóng. Mình lấy cái bánh ra luôn nè. Cái dao mình gọt vòng vòng cái dành bánh vậy, dành khuôn vậy nè, để mình dễ lấy ra. Khuôn này á, là mình dùng cái khuôn đáy gời á, thì mình lấy cái ly, mình để cái khuôn lên gì thì cái bánh nó rớt xuống. Cái bánh nó cũng rất là ngon luôn nè. Nhà mình không có cái lò nướng á, thì mình dùng cái nồi chiên không dầu này á, mình cũng làm được cái bánh bông lan ngon luôn á. Cái mặt bánh á, tuy là nó không có được đẹp giống như là mình nướng bằng cái lò nướng, nhưng mà cái bánh của mình nó rất là mềm xốp luôn. Mình lấy luôn cái miếng giấy nến ra. Cái bánh nhìn ngon ghê chưa, nó rất là xốp luôn á, mềm xốp ngon lắm. Bây giờ nó còn hơi nóng, mình để cho nó nguội tí xíu thì mình hãy cắt ra nha.
Cái bánh nó rất là xốp luôn. Cái bánh đã nguội, giờ thì mình cắt cái bánh ra. Nồi chiên không dầu của mình nó nhỏ, cho nên là khi mà nó nở lên á, cái thanh nhiệt nó đụng vô trong cái bánh nè, nó bị một đường cháy một đường luôn. Rồi mình cắt cái bánh ra. Cái bánh mềm xốp ngon lắm. Mình nướng bằng cái nồi chiên không dầu gì nhưng mà cái bánh nó xốp lắm. Bên trong nó rất là xốp luôn nè, xốp mịn, ngon lắm luôn. Nhìn ngon ghê chưa? Nếu như cô bác anh chị và các bạn thấy thích thì cùng vào bếp để làm món bánh này nha. Bánh bông lan nướng bằng nồi chiên không dầu, rất là dễ luôn nè. Cái bánh xốp mềm, rất là ngon luôn á. Cái độ xốp của bánh nè, độ đàn hồi rất là tốt luôn. Nhìn ngon ghê chưa? Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.